Bên lề hội nghị APEC đang diễn ra ở Thái Lan, Chủ tịch Trung Quốc đã có bài phát biểu đáng chú ý. Ông kêu gọi châu Á không nên là chiến trường giữa các nước lớn. Trong khi đó, lãnh đạo Trung Nhật cũng vừa gặp nhau sau gần 3 năm khi căng thẳng giữa hai nước lên cao trong thời gian qua. Về việc cựu Tổng thống Trump tuyên bố tái tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024, lãnh đạo kênh CNN, một hãng truyền thông có ảnh hưởng của Hoa Kỳ nói rằng họ sẽ không đưa nhiều tin về ông Trump như trước nữa. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu: lo ngại tình hình ở Ukraine, đồng minh của Nga muốn quay sang phương Tây. Thổ Nhĩ Kỳ kêu gọi chính phủ mới ở Israel cải thiện quan hệ bằng sự tôn trọng. Tổng thống Israel sắp thăm Bahrain. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Thanh Thanh xin chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây sẽ là những thông tin chi tiết. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết vào hôm thứ Năm ngày 17 tháng 11 rằng châu Á-Thái Bình Dương không phải là sân sau của riêng ai và không nên trở thành đấu trường cho một cuộc tranh giành quyền lực giữa các nước lớn, đồng thời kêu gọi thế giới ngăn cản mọi tâm lý chiến tranh lạnh. Ông phát biểu bên lề Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC ở Thái Lan có đoạn: mọi nỗ lực tiến hành chiến tranh lạnh mới sẽ không bao giờ được phép xảy ra, bởi người dân sẽ phản đối và không phù hợp với thời đại của chúng ta. Chúng ta nên đi theo con đường cởi mở và hợp tác. Chủ nghĩa đơn phương và chủ nghĩa bảo hộ nên bị từ chối. Bất kỳ nỗ lực nào nhằm chính trị hóa và vũ khí hóa các mối quan hệ kinh tế và thương mại cũng nên được thay đổi. Cuộc họp APEC năm nay diễn ra sau một loạt hội nghị thượng đỉnh khu vực ASEAN hay G20. Tất cả đều bị chi phối bởi căng thẳng địa chính trị và cuộc chiến ở Ukraine. Nhiều quốc gia châu Á thời gian gần đây liên tục bày tỏ sự lo ngại về ảnh hưởng tiêu cực của Trung Quốc trong khu vực, trong khi cuộc xung đột ở Ukraine đang tạo ra hàng loạt cuộc khủng hoảng lương thực, khủng hoảng năng lượng, khủng hoảng người tị nạn, khủng hoảng kinh tế và khủng hoảng tài chính. Tại cuộc họp của G20 ở Bali, các quốc gia đã nhất trí thông qua một tuyên bố nói rằng hầu hết thành viên lên án cuộc chiến ở Ukraine. Nhưng điều đó cũng thừa nhận một số quốc gia đã nhìn nhận cuộc xung đột theo hướng khác. Nước chủ nhà Indonesia cho biết chiến tranh là vấn đề gây tranh cãi nhất. Nga là thành viên của cả G20 và APEC, nhưng Tổng thống Vladimir Putin đã không có mặt tại các hội nghị. Phó Thủ tướng thứ nhất Andrei Belousov sẽ đại diện cho ông ở APEC. Nước chủ nhà Thái Lan hôm thứ Năm ngày 17 tháng 11 cho biết các nhà lãnh đạo dự diễn đàn APEC nên vượt trên sự khác biệt. Ngoại trưởng Don Pramudwinai cho rằng cuộc họp của khối gồm 21 thành viên bắt đầu vào thứ Sáu ngày 18 tháng 11, diễn ra ở thời điểm then chốt khi thế giới đối mặt với nhiều rủi ro. Ông nói, tâm lý đối đầu đã thấm vào mọi cuộc trò chuyện và ảnh hưởng đến mọi hành động, khiến việc đạt được các thỏa thuận trở nên khó khăn. Đó là lý do vì sao APEC phải vượt trên các bất đồng này và góp phần giải quyết những thách thức chung của thế giới. Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris và Thủ tướng Úc Anthony Albanese nằm trong số những người tham dự, trong khi Tổng thống Pháp Emmanuel Macron là khách mời đặc biệt. Lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida vào tối thứ Năm ngày 17 tháng 11. Cũng vào hôm thứ Năm ngày 17 tháng 11, trước khi các nhà lãnh đạo họp APEC, chính quyền quân sự ở nước láng giềng Myanmar tuyên bố ân xá cho 5.774 tù nhân chính trị, trong đó có một nhà làm phim Nhật Bản, một cựu đại sứ Anh và một nhà kinh tế Úc từng làm cố vấn cho lãnh đạo dân chủ Aung San Suu Kyi. Các nhà hoạt động xã hội và những người phản đối chính quyền quân đội hoan nghênh lệnh ân xá, nhưng cảnh báo thế giới đừng để bị lừa bởi chính quyền quân sự Myanmar đang dùng người dân làm con bài mặc cả. Thủ tướng Nhật Fumio Kishida mới đây cho biết ông đã chuyển những lo ngại về an ninh khu vực tới Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khi hai người gặp nhau vào hôm thứ Năm 17 tháng 11 bên lề hội nghị thượng đỉnh APEC ở Bangkok, Thái Lan. Những vấn đề ông nêu ra bao gồm tình hình khó đoán ở bán đảo Triều Tiên, hiểm nguy rình rập ở eo biển Đài Loan và tham vọng kiểm soát các hòn đảo ở biển Hoa Đông của Trung Quốc. Đài truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV dẫn lời lãnh đạo nước này nói với Thủ tướng Kishida tại hội nghị rằng Trung Quốc và Nhật Bản nên tăng cường lòng tin, đẩy mạnh hợp tác và hội nhập khu vực, đồng thời ngăn chặn xu hướng xung đột lẫn đối đầu. Cuộc gặp của hai lãnh đạo Thái Lan bên lề Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC đánh dấu cuộc hội đàm cấp cao nhất đầu tiên giữa hai nước sau gần 3 năm lạnh nhạt. Căng thẳng trong khu vực đang gia tăng xung quanh eo biển Đài Loan. Trung Quốc không ít lần bày tỏ sẵn sàng sử dụng vũ lực để tái kiểm soát hòn đảo, cũng như liên tục tổ chức các cuộc tập trận. Trong khi đó, quan điểm của chính quyền ở Đài Bắc cũng hết sức cứng rắn khi cho rằng người dân của hòn đảo sẽ quyết định vận mệnh của hòn đảo. Nhật Bản đã gửi khiếu nại ngoại giao tới Trung Quốc vào tháng 8 vừa qua sau khi 5 tên lửa đạn đạo do quân đội Trung Quốc phóng, sau đó rơi vào vùng đặc quyền kinh tế của Nhật, gần quần đảo Senkaku đang tranh chấp. Ông Kishida nói với các phóng viên sau cuộc gặp,
tôi đã nhắc lại tầm quan trọng của hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan. Tôi cũng chia sẻ những lo ngại sâu sắc của mình về tình hình ở biển Hoa Đông, bao gồm cả quần đảo Senkaku, cũng như hoạt động quân sự của Trung Quốc, chẳng hạn việc họ phóng tên lửa vào đặc quyền kinh tế của chúng tôi. Theo CCTV, lãnh đạo Trung Quốc đã nói với Thủ tướng Kishida rằng vấn đề Đài Loan cần được xử lý đúng đắn và thiện chí vì nó ảnh hưởng đến nền tảng chính trị và lòng tin của quan hệ Trung Nhật. Trung Quốc không can thiệp vào nội bộ các quốc gia khác, cũng như không chấp nhận bất kỳ ai can thiệp vào công việc nội bộ của nước mình. Về vấn đề tranh chấp lãnh thổ, cả hai nên tuân thủ sự đồng thuận và các nguyên tắc đã đạt được trước đó, cũng như khôn khéo quản lý sự khác biệt một cách phù hợp. Bà Rumi Aiyoma, giáo sư về chính sách đối ngoại của Trung Quốc tại Đại học Waseda cho biết, việc hai bên ngồi lại với nhau ở Bangkok, bất chấp những lời chỉ trích công khai vài ngày trước, đã tạo ra sự hòa giải. Bà nói, tổ chức cuộc đàm phán này là một thành tựu quan trọng trong chính sách đối ngoại của Trung Quốc sau Đại hội 20, và cũng cho thấy tầm quan trọng của quan hệ Trung Nhật khi kinh tế hai nước đang khó khăn với chính sách Zero Covid. Thủ tướng Kishida cũng nói với các phóng viên rằng ông đồng ý với phía Trung Quốc mở lại các kênh liên lạc ngoại giao và Ngoại trưởng Nhật sẽ thăm Trung Quốc trong những ngày tới. Ông Chris Leach, lãnh đạo mới của CNN vừa cho biết, kênh thông tin này sẽ không đưa tin về cựu Tổng thống Donald Trump nhiều như trong lần tranh cử đầu tiên vào năm 2016 và 4 năm ở Nhà Trắng. Ông Leach nói, chúng tôi có những người kiểm tra điều này. Chúng tôi sẽ đặt mọi thứ trong quan điểm và bối cảnh cụ thể. Chúng tôi sẽ không để mọi thứ về ông ấy làm tiêu tốn thời gian của các bản tin. Còn có những thứ khác quan trọng hơn. Dưới sự lãnh đạo của các giám đốc trước, ông Leach cho biết CNN và các hãng tin khác để mọi thứ nhỏ nhặt của ông Trump vào các bản tin, nên có cảm giác nói về ông Trump 8 tiếng một ngày. Ông khẳng định, chúng tôi sẽ không làm điều đó. Chúng tôi sẽ xem xét từng trường hợp cụ thể về mức độ phù hợp, kể cả khi ông Trump được dư luận quan tâm. Ông Trump tuyên bố tranh cử Tổng thống lần thứ 3 vào tối ngày 15 tháng 11. Đài CNN đã phát sóng trực tiếp 20 phút đầu tiên bài phát biểu của ông, trước khi cắt bỏ để kiểm tra và phân tích thêm. Fox News trước đây vốn ủng hộ ông Trump cũng cắt bỏ đoạn sau, trong khi MSNBC thì không phát trực tiếp buổi công bố, chỉ đưa các tin riêng lẻ. Ông Leach đã dành nhiều tháng kể từ khi tiếp quản CNN vào mùa hè để trình bày tầm nhìn của mình cho nhân viên, thông qua một loạt thay đổi về tuyển dụng, sắp xếp nhân sự và lập trình lại một số nội dung quan trọng. Tháng trước, ông Leach xác nhận CNN sẽ đối mặt với hàng loạt đợt sa thải và cắt giảm nhân viên, dự kiến diễn ra vào tháng 12. Ông nói, dù là bao nhiêu người cũng phải tiến hành cắt giảm để tiếp tục các sứ mệnh cốt lõi của CNN. Theo các cuộc thăm dò, sau đợt bầu cử ở Kazakhstan vào cuối tuần này, Tổng thống Kassym-Jomart Tokayev sẽ dễ dàng chiến thắng thêm một nhiệm kỳ 7 năm nữa. Có một số tín hiệu cho thấy ông muốn giảm sự phụ thuộc vào Nga nhưng không để quan hệ hai nước xa cách. Trong một bài phát biểu khi vận động tranh cử, ông lập lại quan điểm rằng Kazakhstan không công nhận chủ quyền của Nga tại 4 tỉnh ở miền đông Ukraine. Nga và Kazakhstan chia sẻ đường biên giới đất liền dài nhất thế giới. Kazakhstan cũng là nơi có sắc tộc Nga sinh sống nhiều thứ hai, chỉ sau Ukraine. Hai nước có quan hệ chặt chẽ về mọi lĩnh vực như quốc phòng, kinh tế, giáo dục và văn hóa. Người Nga có thể đến Kazakhstan mà không cần thị thực. Tiếng Nga cũng được nói rộng rãi ở Kazakhstan. Tổng thống Tokayev có thời gian dài làm việc ở Moscow nên nước Nga với ông cũng như quê hương thứ hai. Tại một diễn đàn ở Saint Petersburg vào tháng 6, Tổng thống Tokayev đứng chung sân khấu với Tổng thống Putin. Ông nói rằng Kazakhstan không công nhận các khu vực do Nga kiểm soát ở miền đông Ukraine. Kazakhstan ủng hộ quyền bất khả xâm phạm vào các đường biên giới được quốc tế công nhận. Những nhận xét thẳng thắn của ông khiến các nhà quan sát ngạc nhiên và một số bình luận viên có quan điểm cứng rắn trên truyền thông Nga giận dữ. Và vào tháng trước, Tổng thống Tokayev tổ chức hội nghị thượng đỉnh của các lãnh đạo Trung Á. Ông đã gặp mặt trực tiếp với tất cả nhưng không có cuộc đàm phán song phương với Tổng thống Putin. Ông Tokayev 69 tuổi, nhậm chức vào năm 2019 sau khi người tiền nhiệm từ chức vì các cuộc biểu tình. Sau khi vượt qua tình trạng bất ổn vào tháng 1, Tổng thống Tokayev đã công bố cải cách bao gồm sửa đổi hiến pháp và tăng lương tối thiểu, cũng như kêu gọi bầu cử sớm. Gần đây, ông đã đẩy nhanh kế hoạch xuất khẩu dầu về phía Tây qua biển Caspi, tránh đi qua Nga ở phía Bắc. Các nước châu Âu hoan nghênh động thái này vì họ đang có nhu cầu đa dạng hóa nguồn cung cấp sau khi từng bước giảm nhập khẩu từ Nga. Kazakhstan hiện đang phụ thuộc rất nhiều vào Caspian Pipeline Consortium, một trong những đường ống lớn nhất thế giới đi qua Nga đến cảng Novorossiysk ở Biển Đen. Tổng số 68 triệu tấn dầu xuất khẩu năm 2021, 53 triệu tấn di chuyển qua đó. Kể từ khi xung đột bùng nổ ở Ukraine, 5 nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ ở Trung Á ngày càng có quan hệ kinh tế chặt chẽ với Nga, khi Nga cần các thị trường khác nhằm tránh các lệnh trừng phạt kinh tế của phương Tây.
Một quan chức chính phủ Kazakhstan cho biết chiến thắng vang dội trong cuộc bầu cử dành cho Tổng thống Tokayev vào cuối tuần này có thể khuyến khích ông ấy rời xa Nga hơn. Ông Tokayev muốn chứng minh rằng mình có thể lãnh đạo đất nước 20 triệu dân mà không cần có người bảo trợ. Tổng thống Putin ủng hộ ông Tokayev và đã gửi quân đến hỗ trợ Kazakhstan khi xảy ra các cuộc biểu tình vào đầu năm. Nhiều tiếng nói chỉ trích ông Tokayev mắc nợ Nga sau hành động giúp đỡ này. Nhưng từ khi xung đột ở Ukraine bùng phát, Tổng thống Tokayev cho thấy điều ngược lại. Kazakhstan kêu gọi hòa bình và từ chối công nhận các cuộc trưng cầu dân ý mà Nga dựa vào để sáp nhập 4 khu vực miền đông Ukraine. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan mới nói với cựu Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu, người vừa giành chiến thắng trong cuộc bầu cử rằng điều quan trọng để duy trì mối quan hệ là dựa trên sự tôn trọng các lợi ích chung. Cũng trong cuộc điện đàm, ông Erdogan nói rất thất vọng trước cuộc đụng độ 2 ngày trước ở bờ Tây, khiến nhiều người Do Thái thiệt mạng, trong khi ông Netanyahu gửi lời chia buồn đến các nạn nhân vụ đánh bom ở Istanbul vào hôm 13 tháng 11. Đảng Likud của ông Netanyahu cho biết trong một tuyên bố, hai lãnh đạo đồng ý hợp tác để tạo ra kỷ nguyên mới trong quan hệ hai nước. Cuộc điện đàm diễn ra trong bối cảnh quan hệ căng thẳng lâu nay giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Israel có dấu hiệu tan băng. Tổng thống Israel Isaac Herzog đã đến thăm Ankara. Đây là chuyến thăm đầu tiên tới Thổ Nhĩ Kỳ của một nhà lãnh đạo Israel kể từ năm 2008. Quan hệ giữa Israel và Thổ Nhĩ Kỳ đã căng thẳng trong hơn một thập kỷ, với việc Ankara đã trục xuất đại sứ Israel sau cuộc đột kích vào năm 2010 của Israel và một tàu viện trợ tới Gaza, khiến 10 công dân Thổ Nhĩ Kỳ thiệt mạng. Quan hệ ngoại giao đã được khôi phục vào năm 2016, nhưng 2 năm sau, Thổ Nhĩ Kỳ triệu hồi các nhà ngoại giao của mình từ Israel và trục xuất đại sứ Israel khi lực lượng vũ trang Israel hạ sát một số người Palestine tham gia biểu tình ở dải Gaza. Tổng thống Isaac Herzog hôm thứ Năm 17 tháng 11 cho biết ông sẽ là nguyên thủ quốc gia Israel đầu tiên tới Bahrain vào tháng 6. Israel đã bình thường hóa quan hệ ngoại giao với Bahrain và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE cách đây 2 năm dưới sự bảo trợ của Hoa Kỳ. Bahrain đã đón tiếp Thủ tướng Israel vào đầu năm nay khi ông Naftali Bennett thực hiện chuyến đi 2 ngày tới Manama, nhấn mạnh sự hiện diện ngày càng tăng của Israel ở vùng vịnh, trong bối cảnh căng thẳng vẫn cao với cường quốc khu vực là Iran. Chức vụ Tổng thống Israel phần lớn mang tính nghi lễ, nhưng ông Herzog đã đảm nhận một vai trò nổi bật hơn vì Israel không có một chính phủ ổn định trong vài năm qua. Cựu Thủ tướng Benjamin Netanyahu đã dẫn đầu sau cuộc bầu cử quốc hội đầu tháng này. Đây là cuộc bầu cử quốc hội lần thứ 5 trong vòng chưa đầy 4 năm, nhưng ông vẫn chưa thành lập chính phủ mới. Ông Herzog sẽ thực hiện các chuyến thăm cấp nhà nước tới Bahrain theo lời mời của quốc vương Hamad Al Khalifa. Sau đó, ông sẽ tới các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, nơi ông sẽ gặp Tổng thống Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Israel và Bahrain đang đàm phán một hiệp định thương mại tự do. Họ hy vọng sẽ hoàn tất vào cuối năm nay. Chương trình Thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.